Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi hạ sáp một vu sĩ của Lâu Lan Hoàng Kim Cung, Tần Mục liền lớn tiếng quát: ta chỉ cần một ngày liền có thể đem ý chí của các đệ tử Hoàng Kim Cung phá hủy, đem tự tôn của các ngươi hết thảy nghiền nát, đem tôn nghiêm của các ngươi dẫm tại dưới chân. Nghe lời tuyên chế ngông cuồng, một vu sĩ không thể nhịn được nữa, gã gầm lên một tiếng, lam can, rồi lao tới. Trong lúc phi nước đại, cơ thể gã ta biến đổi kinh hoàng, da thịt rách toạc, mọc ra một cái đầu voi, thân hình phình to xé nát quần áo, tay chân thô như cột đỉnh, toàn thân tỏa ra kim quang. Sau khi biến hình, gã ta tung một quyền, không khí bị chấn động phát ra tiếng nổ ầm ầm như sấm, một vòng khí trắng xóa bắn ra bốn phía, mạnh đến nỗi thổi bay cả tóc của Linh Dục Tú và Hồ Linh Nhi đang đứng từ xa. Đối mặt với cú đấm trời giáng, Tần Mục không lùi mà lách mình, lướt qua bên cạnh cú đấm, áp sát vào thân thể khổng lồ của đối phương. Sau đó, hắn rút đao ra, một cách đề đao xuất cấm lai oanh tạc ra. Khi Tần Mục đắp đất và tra đao vào vỏ, thân thể của gã vu sĩ đầu voi đã vỡ thành hai mảnh, tinh huyết chảy xuống nhuộm đỏ cả bậc thềm Hoàng Kim Đài. Thấy thế, một vu sĩ khác mắt đỏ ngầu, tên này vung một lá cờ đen hỏng luyện hóa hồn phách Tần Mục, nhưng Tần Mục đã dùng tạo hóa thiên ma công tự phong hồn phách. Hắn chỉ đưa tay lên, một thanh phi kiếm từ hộp kiếm sau lưng rít gào bay ra, xuyên thẳng tới mi tâm đối thủ. Một cách bay màu khiến toàn trường chấn động. Chứng kiến một màn này, một nữ vu sĩ đầu báo giơ lên một chiếc gương đồng, trong gương hiện ra vô số hồn phách hung tợn. Thấy thế, Tần Mục lập tức điều khiển phi kiếm đâm tới, thế nhưng kiếm của hắn vừa phi tới đã bị gương đồng chặn lại. Nữ vu sĩ kia còn đang mừng vội, thì ngay khoảnh khắc tiếp theo, thanh kiếm xoay tít, biến thành toàn kiếm thức rồi khoan thủng cả tấm gương và chủ nhân đứng sau nó. Kịch chiến lại tiếp diễn, một vu sĩ mình hổ lao vào cận chiến, định không cho Tần Mục cơ hội dùng kiếm. Tiếng va chạm bành bành vang lên không dứt, gã vu sĩ này hóa ra đầu hổ, gầm lên những tiếng giống kinh thiên, hòng công kích linh hồn Tần Mục. Nhưng quyền trưởng của Tần Mục biến hóa khôn lường, lúc thì là nhật chiếu dương hồn không trung luyện, lúc thì là thiên ma tự tại thiên ấn. Tiếng gầm của hổ chỉ kịp vang lên 3 lần, gã vu sĩ đã bị đánh cho hồn phi phách tán. Thấy đám lính quèn vô dụng, một đại vu cấp lục hợp cảnh đã liền ra tay. Đẳng cấp của hắn vượt trội hơn hẳn, nhưng vẫn tự phong ấn tu vi để quyết đấu công bằng. Trong chớp mắt, gã ta hóa thành một con vượn khổng lồ, tay cầm hoàng kim bổng quét ngang thiên quân. Đối diện với thanh kim bổng to như cột nhà, Tần Mục chỉ ung dung rút cây gậy trúc ra đối đầu. Hai người giao phong như điện xẹt. Bất ngờ, bóng gậy đầy trời của gã đại vu chợt thu lại, tim hắn đã bị gậy trúc của Tần Mục điểm trúng. Nhận ra mình yếu thế, gã quyết định giải phong ấn lục hợp bí cảnh hỏng lực kèo. Nhưng lúc này đã quá muộn, ngay tại khoảnh khắc bí cảnh vừa hé mở, gậy trúc đã xuyên thủng tim hắn. Sau đó là một màn tàn sát, một hoàng kim lực sĩ khổng lồ với bao đao sau lưng, vừa phóng ra một trời đao ảnh vừa vung song đao như mãng xà quấn thân lao tới. Tần Mục tay cầm hai thanh đao sát chư, một cách hoành thụ mang mang nhất tuyến thiên triển khai ra, một đường đao ngang dọc như bổ núi mở đường, lập tức chém gã lực sĩ thành 4 mảnh. Sau một hồi, trên sân không còn ai dám bước ra, hơn 40 thi thể nằm ngổn ngang trên Hoàng Kim Đài. Những vu sĩ còn sống mặt mày đều tái mét, ánh mắt hoảng sợ, không một ai dám nhìn thẳng vào Tần Mục. Lúc này, hắn mới lạnh lùng quét mắt nhìn quanh, sau đó cao giọng nói: các ngươi ai tu luyện Lâu Lan Hoàng Kim Cung Vu Tôn Lâu La Kinh bước ra đây, ta muốn lấy mạng một tên. Nghe vậy, một thiếu niên tên Tư Mục La bước ra, vẻ mặt ngưng trọng nhưng ánh mắt lại có phần hưng phấn. Tư Mục La đã quan sát từ đầu, chờ cho Tần Mục hao mòn tu vi mới ra trận. Cùng với đó, một vị vu vương đã lên tiếng chỉ điểm. Tư Mục La, sơ hở của hắn bên vai trái ngay tại xương bả vai. Trận đấu đỉnh cao bắt đầu, Tần Mục tung quyền trích thân Đông Hải Hiệp Xuân Lôi, đánh trúng Tư Mục La, nhưng chỉ nghe một tiếng keng như chuông lớn, lực quyền hoàn toàn vô dụng trước thân thể hoàng kim của đối thủ. Chỉ trong nháy mắt, Tư Mục La biến hình, sau lưng mọc ra đuôi cánh làm từ vô số kim kiếm, trên mỗi thanh kiếm lại có một con mắt đen kịt, quỷ dị vô cùng. Nhìn vào những con mắt đó, Tần Mục cảm thấy choáng váng, hắn lập tức nhắm mắt lại, thi triển đao pháp Dạ Chiến Liên Thành Phong Vũ, đao kiếm va chạm chan chát. Sau một đòn va chạm, Tần Mục nhận ra đối phương không mạnh bằng mình về lực lượng, nhưng công pháp quá yêu tà, hắn quyết định dùng cả ấn pháp công kích linh hồn, nhưng cũng không lay chuyển được Tư Mục La. Vậy là dây dưa hơn chục đòn, Tần Mục hợp nhất 36 phi kiếm thành một mũi toàn kiếm thức, quyết định tung đòn kết liễu đối phương. Chỉ trong nháy mắt, một kích này đã xuyên thủng lớp phòng ngự bằng cánh kiếm của Tư Mục La. Hoảng sợ, Tư Mục La vỗ cánh bay lên trời hòng bỏ chạy. Thế nhưng đây chính là sai lầm chí mạng của thiếu niên này. Luồng gió gã tạo ra lại trở thành điểm tựa cho Tần Mục thi triển Thâu Thiên Thối Pháp, giúp hắn chạy trên không trung còn nhanh hơn đối thủ đang bay. Trên trời, ánh sáng không ngừng lóe lên. Sau một hồi giao đấu, mũi kiếm của Tư Mục La đã đâm trúng bả vai trái của Tần Mục. Thế nhưng cùng lúc đó, một vệt đao quang mỏng như giấy của Tần Mục cũng lướt qua cổ đối phương. Trong khoảnh khắc cả hai rơi xuống, Tư Mục La đáp đất uy phong, đôi cánh vàng óng mở rộng, đám đệ tử Hoàng Kim Cung reo hò ầm ĩ, tưởng sư huynh mình đã chiến thắng. Tuy nhiên, ngay khi Tần Mục đáp xuống, hắn lại bình thản rút thanh kiếm trên vai ra, sau đó lẳng lặng đi về phía Tư Mục La, vẫn đang kiêu hãnh. Rồi trước ánh mắt kinh ngạc của tất cả, Tần Mục đưa tay túm tóc Tư Mục La và nhẹ nhàng nhấc cái đầu của hắn lìa khỏi cổ. Tiếng reo hò tắt lịm, thủ cấp Tư Mục La lăn xuống bậc thềm, làm những kẻ còn đang hoan hô cũng phải im bặt. Tần Mục đang bị thương nhưng trận chiến vẫn chưa kết thúc. Một đại vu khác bước ra, thân thể cũng vàng óng nhưng khí chất trầm ổn hơn nhiều, gã cất giọng nói:
Tiêu Mục La sư đệ đúng là hơi non một chút, không đủ trầm ổn, cho nên hắn thua dưới tay ngươi cũng đáng. Ta Damballa, lục hợp cảnh giới, tự phong lục hợp bí cảnh. Có thể nói đối thủ lần này còn kinh khủng hơn. Damballa cầm một cây chùy có đầu là một cái sọ người khổng lồ, trên đó lại có 7 cái sọ nhỏ hơn, 8 cái sọ đồng loạt mở mắt, phun ra 7 luồng khói đen như những con dao long, có khả năng làm ô nhiễm và vô hiệu hóa phi kiếm của Tần Mục. Tần Mục lập tức rơi vào thế yếu, hắn phải liên tục di chuyển, phá hết kim địa này đến kim địa khác để né tránh. Dù tốc độ của Tần Mục không hề chậm, nhưng Damballa vẫn có thể đuổi theo sát nút. Cuối cùng, Tần Mục dụ đối phương vào một tòa kim điện, bên trong là một mảnh sơn hà tráng lệ do kiếm lý sơn hà tạo ra. Bên ngoài, tất cả mọi người đều nín thở chờ đợi. Một lúc lâu sau, bóng người vàng óng của Damballa từ trong điện nhảy ra, hắn đứng trên nóc điện, một tay cầm cây chùy xương, tay kia giơ cao một cái thủ cấp còn đang chảy đầy tiết canh. Thấy vậy, đám đông của Lâu Lan Hoàng Kim Cung vỡ òa trong tiếng reo hò đinh tai nhức óc. Linh Dục Tú, Hồ Linh Nhi và Thanh Nghiêu sắc mặt trắng bệch, Tần Mục cứ thế mất mạng khiến bọn họ hoang mang tột độ. Đến đây thì cũng hết tập 52 Mục Thần Ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.